Xin chào các bạn. Những nỗ lực xây dựng, bồi đắp, mở rộng các thực thể gần đây của Việt Nam đã thu hút được sự chú ý của cả Tổ chức Sáng kiến Minh bạch Hàng hải châu Á (AMTI) và báo chí quốc tế. Nhưng các bên tranh chấp khác đang chiếm đóng trái phép các thực thể của Việt Nam ở Biển Đông cũng tiếp tục nâng cấp cơ sở vật chất của họ một cách khiêm tốn trong những năm gần đây. Vào tháng 7 năm nay, Tổ chức Sáng kiến Minh bạch Hàng hải châu Á đã khảo sát các thực thể bị chiếm đóng trái phép trên quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa của Việt Nam và phát hiện ra rằng Trung Quốc, Philippines và Đài Loan đều đang thực hiện các hoạt động xây dựng, với nhiều hoạt động diễn ra gần đây vào đầu năm 2022 vừa qua. Để nắm bắt được tình hình tổng quan về động thái của các quốc gia này, mình sẽ gửi đến các bạn những thông tin trong bản báo cáo của Tổ chức Sáng kiến Minh bạch Hàng hải châu Á trong video ngày hôm nay. Các bạn hãy xem đến hết video để có thêm nhiều thông tin nha. Trước hết, chúng ta hãy cùng theo dõi các động thái của người hàng xóm xấu tính Trung Quốc nha các bạn. Trong thời gian vừa qua, Trung Quốc đã thực hiện các hoạt động xây dựng và mở rộng bến cảng trên các thực thể mà họ chiếm đóng trái phép của Việt Nam. Ở quần đảo Hoàng Sa, các đảo như Linh Côn, đảo Quang Ảnh và đảo Bát Tổ tức là đảo Hoàng Sa đều được mở rộng các bến cảng của họ trong 2 năm qua. Bến cảng trên đảo Linh Côn được mở rộng từ 175m lên 200m vào tháng 3 năm 2021. Đảo Quang Ảnh mở rộng từ 150m đến 190m vào tháng 3 năm 2022. Và đảo Hoàng Sa mở rộng từ 190 lên 250m vào tháng 4 vừa qua. Đầu năm nay, một số cấu trúc đã được hoàn thành và việc xây dựng nhỏ được thực hiện trên đảo Cây và đảo Quang Ảnh Hoàng Sa và đá gạch mang ở Trường Sa của Việt Nam. Các bạn có thể thấy được những cấu trúc này trên hình ảnh được chụp từ vệ tinh. Tại đá Vành Khăn, một số hệ thống radar mới đã được lắp đặt, bao gồm 2 hệ thống vào cuối năm 2020 và một vào đầu năm 2022 vừa qua. Bên cạnh đó, các cấu trúc bí ẩn xuất hiện trên khắp các tiền đồ mà Trung Quốc đang chiếm đóng trái phép của Việt Nam. Từ cuối năm 2019 đến năm 2021, các cấu trúc lớn có mái che màu xanh, có thể là công trình tạm thời với tốc độ xây dựng nhanh, trong một số trường hợp được di chuyển từ vị trí này sang vị trí khác, đã được lắp đặt tại mọi điểm do Trung Quốc chiếm đóng tại quần đảo Trường Sa. Chúng dường như được tiêu chuẩn hóa, với hầu hết các kích thước dài 50m và rộng từ 15 đến 25m. Lần đầu tiên được dựng lên tại đá Chữ Thập vào tháng 11 năm 2019. Tiếp theo là đá Subi vào tháng 4 năm 2020, đá Vành Khăn vào tháng 5 năm 2020, đá Raven và đá Tư Nghĩa thì vào tháng 8 năm 2020, đá Gạc Ma vào tháng 9 năm 2020 và đá Châu Viên vào tháng 1 năm 2021. Các cấu trúc màu xanh sau đó xuất hiện ở quần đảo Hoàng Sa. Đầu tiên là xuất hiện trên đảo Phú Long vào tháng 4 năm 2021, đảo Quang Hòa vào tháng 6 và đảo Hoàng Sa vào tháng 8. Cấu trúc tại đảo Phú Long được tháo gỡ vào tháng Giêng năm nay. Các khu vực có mái che trong hầu hết các trường hợp đều tăng lên nhanh chóng với công việc chuẩn bị tối thiểu. Nhiều khu vực trong số đó được lắp đặt trên các sân bóng rổ. Một phần của các đường băng hoặc các khu vực được dọn dẹp sạch từ trước. Trong trường hợp tại đá Subi, một biểu tượng chữ thập đỏ được sơn trên vỉa hè gần công trình xây dựng. Theo mình nghĩ thì những cấu trúc màu xanh này được Trung Quốc thiết kế dùng để che đậy những công trình xây dựng mới bên dưới mà không muốn cho các bên khác biết được thông tin. Vì hình ảnh vệ tinh chỉ chụp được lớp phủ màu xanh bên ngoài chứ không thể biết được bên trong lớp phủ là cái gì. Sau khi thi công xong, các cấu trúc màu xanh này sẽ được tháo dỡ và di chuyển sang khu vực khác cần thiết. Những động thái này của Trung Quốc rõ ràng là đang muốn củng cố, mở rộng, trang bị thêm các công trình quân sự trên các thực thể mà họ đang chiếm đóng trái phép để ủ mưu chiếm trọn Biển Đông của chúng ta. Bên cạnh đó, Philippines cũng có những tiến bộ đáng kể khi đã cải tạo đường băng trên đảo Thị Tứ và xây dựng công trình nhỏ trên khắp Trường Sa. Hoạt động quan trọng nhất mà Philippines thực hiện tại các tiền đoạn của họ ở Trường Sa là cải tạo đường băng tại thực thể lớn nhất mà họ chiếm đóng được, đó chính là đảo Thị Tứ. Bắt đầu vào tháng 12 năm 2018, dự án đã đạt được những bước tiến lớn trong những tháng gần đây, với nửa dưới của đường băng được lát mới vào tháng 4 năm 2022. Ở những nơi khác trên đảo Thị Tứ, nhiều tòa nhà đã chịu thiệt hại đáng kể trong cơn bão Rai vào tháng 12 năm 2021 vừa qua.
bao gồm cả một trạm bảo vệ bờ biển mới được xây dựng, hoàn thành chỉ 1 tháng trước khi cơn bão ập đến. Hình ảnh từ tháng 4 năm 2022 cho thấy việc sửa chữa nhiều tòa nhà bị hư hại vẫn chưa được hoàn thành. Những cải tiến nhỏ đã được thực hiện đối với một số thực thể địa lý khác mà Philippines đang chiếm đóng trái phép. Các tiền đồn nhỏ nhất của nó trên đá Condor và đá loại ta đã được xây dựng các cấu trúc mới giống hệt nhau. Trong đó, công trình trên đá Condor được lắp đặt vào tháng 5 năm 2020 và công trình trên đá loại ta thì được thực hiện vào tháng 5 năm 2021. Tại đảo Song Tử Đông và đảo Bến Lạc, ở đây cũng đã được xây dựng 3 tòa nhà gần giống hệt nhau vào mùa hè năm 2021. Các tòa nhà ở đảo Song Tử Đông đã bị hư hại vào tháng 12 do bão Rai và vẫn chưa được sửa chữa. Ngoài ra, một cấu trúc mới cũng được xây dựng trên đảo Loại Ta vào tháng 4 năm 2021. Còn tại đảo Vĩnh Viễn, đất đai đã được dọn vào tháng 3 năm 2022 để làm sân bay trực thăng ở một vị trí từng tồn tại một sân bay trực thăng bằng đất nhưng đã không đáp ứng được yêu cầu trong những năm gần đây. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, đó là Đài Loan đã thực hiện công cuộc cải tạo đất nhỏ vào mùa xuân năm nay ở đầu phía tây của thực thể chiếm đóng trái phép duy nhất của họ, đó chính là đảo Ba Bình. Hiện vẫn chưa rõ công trình này được thực hiện để xây dựng mới hay sửa chữa các công trình hiện có đã được mở rộng trên vùng đất bồi đắp ở phía tây của đảo Ba Bình vào năm 2015. Các bạn thân mến, trên đây là những thông tin và hình ảnh về các hoạt động của những quốc gia khác đã chiếm đóng trái phép các thực thể trên Biển Đông của Việt Nam đã được đề cập trong báo cáo của Tổ chức Sáng kiến Minh bạch Hàng hải châu Á AMTI vừa qua. Kênh hy vọng những thông tin này sẽ cung cấp cho chúng ta bức tranh tổng quan về tình hình hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam. Các bạn hãy đồng hành cùng kênh bằng cách thích và nhấn theo dõi kênh nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.